Chào mừng anh em đến với robáđạo.com. Giờ cái video này mình sẽ hướng dẫn anh em chuyển đổi đồ bằng gold. Thì bình thường chúng ta đi farm chúng ta sẽ nhặt được các cái món đồ quê ấn, nguyệt ấn hoặc nhật ấn. Chúng ta có thể sử dụng chức năng này ở tư vấn viên Gacha ở mục thứ 7 trao đổi thiết bị. Thì chức năng này đối với đồ quê ấn và đồ nguyệt ấn thì chúng ta trao đổi thì nó sẽ rẻ thôi. Ở đây là chỉ có 1M3, hơn 1M thôi. Chúng ta có thể đổi thành dép vải hoặc dép nhẹ. Ở đây đang là cái nón dép nặng. Tôi chỉ cần mất 1M để tôi đổi sang cái dép khác. Đấy, tôi đã đổi sang được dép nhẹ. Tương tự đối với đồ nguyệt ấn. Đây tôi có cây cung, tôi có thể đổi qua cây thương hoặc đại đao. Thì vũ khí thì nó mắc hơn một tí, nó tới 3M, hơn 3M một chút. Tôi có thể đổi sang cây đao, thương hoặc là các cái vũ khí khác. Đó. Tương tự giáp cũng vậy. Giáp tôi mất 1M. Đó là đối với đồ quê ấn và nguyệt ấn thì giá trao đổi thì nó rất là rẻ, chỉ có 1M đến 3M thôi. Còn đối với đồ nhật ấn thì nó sẽ đắt hơn. Ví dụ tôi có cây thương, tôi muốn đổi sang cây kiếm thì tôi mất tới 110M. Đó, tại vì đồ nhật ấn chúng ta xài thì khi đổi thì phí nó sẽ mắc. Cho nên cái chức năng này chỉ là để chữa cháy thôi. Đối với các cái đồ như khuê ấn, đồ nguyệt ấn, cùi thì chúng ta có thể đổi trực tiếp ở đây để chúng ta mặc vào để chúng ta đi farm. Bởi vì nó chỉ có 1M cho đến 3M thôi. Đó là đối với đồ khuê ấn và nguyệt ấn. Chúng ta đổi để chúng ta có đồ để chúng ta mặc vào, chúng ta đi farm. Còn đổi đồ nhật ấn này thì nó sẽ tới 110M đối với vũ khí. Còn dép thì cũng vẫn 110M. Đó là chúng ta có thể đổi trực tiếp như thế này, chúng ta không cần phải rao lên là cần đổi đồ này nọ, rất là phức tạp. Thì cái chức năng này chỉ bảo toàn chỉ số cộng thôi, nó sẽ không bảo toàn blue chỉ số nhé. Đây ví dụ tôi có một món đồ full blue cộng 10. Ví dụ tôi đổi ở trong này thì tôi đổi sau thì nó sẽ mất blue chỉ số nha, bảo toàn cộng 10. Cho nên là cái chức năng trao đổi này là phù hợp với những anh em đi farm, anh em nhặt đồ cùi, ví dụ đồ quê ấn, nguyệt ấn anh em xài. Thì anh em nào cần cái gì thì có thể vào đây trao đổi. Nó chỉ có 1M cho tới 3M thôi. Còn đồ nhật ấn thì nó tới 110M lận.
Còn đồ bất tử thì nó tới 300M. Chức năng đó chỉ có vậy thôi. Còn chức năng đổi cao cấp hơn thì tôi sẽ hướng dẫn ở cái video khác ở trong F10. Cái đầu đó trong F10 tôi sẽ hướng dẫn ở cái video khác. Chào anh em và hẹn gặp lại.